Triệu Lệ Dĩnh ra ngoài ăn tối và đi dạo cùng bạn bè đã trở thành chủ nóng trên mạng. Trong buổi tối cuối tuần vừa qua, khi bầu không khí thành phố Bắc Kinh dần trở nên dịu lại sau một ngày đông lạnh, mạng xã hội bất ngờ bùng nổ vì loạt hình ảnh được cho là chụp lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện cùng nhóm bạn thân trong một quán ăn nhỏ nằm trong khu phố cũ. Chỉ vài bức ảnh mờ, vài đoạn clip ngắn do người qua đường ghi lại nhưng lại nhanh chóng tạo thành chủ đề nóng, leo thẳng lên vị trí đầu bảng tìm kiếm nóng của Weibo chỉ trong chưa đầy 10 phút. Sự việc còn trở nên náo nhiệt hơn khi các hashtag liên quan như Triệu Lệ Dĩnh trạng thái mới nhất, Triệu Lệ Dĩnh đi ăn tối cùng bạn, nữ thần giản dị nhưng xinh đẹp rạng rỡ, liên tục được repost hàng trăm nghìn lần, tạo thành một hiện tượng truyền thông mà ngay cả những người ngoài cuộc cũng không thể bỏ qua. Tối hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh không xuất hiện tại một sự kiện lớn, cũng không tham gia quảng bá dự án mới, cô chỉ đơn giản lựa chọn một buổi gặp gỡ bạn bè sau thời gian dài bận rộn. Thế nhưng, chính phong thái tự nhiên, gần gũi cùng cảm giác thoải mái toát ra từ từng bước chân và nụ cười nhẹ của cô lại khiến cư dân mạng bùng nổ. Một số người cho rằng đã lâu rồi họ mới thấy Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện giản dị đến vậy, áo khoác dài màu be, tóc buộc thấp tự nhiên, lớp trang điểm gần như không đáng kể và nụ cười rất đời thường. Có người xin chữ ký, có người chỉ đứng xa quan sát, nhưng đa phần đều cảm nhận được sự thân thiện của nữ diễn viên, điều khiến cô luôn được yêu mến suốt bao năm qua. Sau bữa tối, Triệu Lệ Dĩnh cùng bạn bè tản bộ dọc con phố cũ,